Hi, xin chào các bạn. Chào mừng các bạn đã đến với kênh của mình. Hôm nay chúng ta cùng tô màu cho bức tranh về ngành nàng công chúa Winstella nhé. Chúng ta hãy cùng bắt đầu thôi nào. Bây giờ mình sẽ lấy màu vàng để tô tóc cho Stella nhé. Bây giờ mình sẽ lấy màu cam để tô phần váy. Mình sẽ lấy màu này để tô phần cánh. Và màu này nữa nhỉ. Bây giờ mình sẽ lấy màu xanh này. Bây giờ mình sẽ lấy màu này để tô phần guốc. Mình sẽ lấy màu da để tô phần thân cho Stella.